Nhà máy 2M mà năm 2022 Denko đang thực hiện thì là cái nhà máy 2M đang mở rộng sản xuất. Những cái khách hàng nào mà đã làm với Denko thì gần như là khi họ mở rộng hay họ phát triển thêm thì họ cũng đều muốn quay lại và hợp tác với Denko để mở rộng hay là phát triển cho họ. Tôi là Nguyễn Hoàng Anh, năm nay 45 tuổi, đã có kinh nghiệm trong ngành xây dựng được 21 năm. Thế hiện tại thì tôi đang làm chỉ huy trưởng của dự án nhà máy 2M Vina số 3 của công ty cổ phần đầu tư và xây dựng Denko. 2M Vina hoạt động ở Việt Nam từ năm 2012. Bây giờ xin mời các bạn theo tôi tham quan nhà máy. Dự án này thì cái tiêu chuẩn thiết kế là khá cao. Toàn bộ cái tầng 1 của cái xưởng sản xuất dùng trần vách panel dạng panel PU. Trần panel thì là được treo trên một cái hệ Tizen D12 và rất là chắc chắn. Cái hệ vách thì được gia cố liên kết bởi u sàn với lại hệ trần để cho cái vách nó đứng, nó cứng, ổn định. Cửa này thì nó giữ được sạch với cái lý do là có hệ thống gioăng từ khuôn, gioăng của cánh và cái phần mà tiếp giáp với nền có những cái chổi lông để cho giữ làm sao mà bụi không đi được vào trong nền của nhà xưởng. Tại dự án thì đây là cái kho dự trữ, nền là dùng sơn epoxy, lăn là 0.3 mm. Hệ thống điều hòa của dự án có cái đường cấp gió tươi từ đường ống chính thì có các cái nhánh rẽ này để cấp gió tươi đến tất cả các mặt lạnh điều hòa. Điều hòa và cho công nhân thì họ rất là chú trọng cái phần này, nên chúng tôi đã lên phương án thiết kế cho họ là toàn bộ sử dụng cái hệ VRF. Với cái hệ VRF thì khi việc vận hành và sửa chữa phức tạp hơn hệ cục bộ một chút, bởi vì là 2M là có cái đơn vị vận hành khá là chuyên nghiệp, cho nên là vận hành cái hệ VRF nó sẽ phù hợp với công trình của 2M. Phần chiếu sáng của dự án thì có hai phần, chiếu sáng ngoài nhà và chiếu sáng trong nhà. Khu vực nhà xưởng là trần panel, có đèn LED ốp trần. Thế còn các cái khu vực văn phòng thì dùng cho là cái đèn LED âm trần. Cái hệ thang này để cho phục vụ thao tác rồi sửa chữa, kiểm tra, bảo dưỡng, thay thế tất cả những cái thiết bị, các cái hệ thống trục trặc. Hệ thống thang kỹ thuật này thì được treo bởi cái hệ ti riêng và kẹp vào cái xà gồ của nhà xưởng. Sau khi mà hết thời gian thuê thì cũng có thể là tháo lắp đi các cái dự án khác, đảm bảo là không bị lãng phí. Chúng tôi cũng phải kết hợp với 2M rõ về phần công năng sử dụng của xưởng để làm lại, thiết kế lại cái phần phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn. Mình sẽ phải làm lại toàn bộ cái phần sprinkler. Thứ hai là phần hút khói. Xưởng ban đầu họ thiết kế là một không gian mở, cho nên là cái phần hút khói của họ là không gian chung. Hiện tại là 2M đã phân chia lại, cho nên là mình hút khói mình sẽ phải phân bố cho nó phù hợp với công năng của từng khu vực. Các khu vực mà có vách panel chống cháy thì đi với vách panel chống cháy, có các cái cửa chống cháy. Tiêu chuẩn của cửa cũng là cái thời gian chống cháy 60 phút. Cái cửa chống cháy này cấu tạo của nó, vỏ bên ngoài là dùng cái thép dày. Cái thứ hai là bên trong sử dụng bông thủy tinh. Và tất cả các khuôn bao của cửa được bọc bởi thạch cao chống cháy. Gạch vinin rất phù hợp với lại môi trường phòng sạch. Từ yêu cầu của chủ đầu tư về sản xuất linh kiện điện tử ở dự án là được thiết kế và thi công cho toàn bộ cái tầng 1 trong khu nhà xưởng cộng với lại cái kho bản mạch thì là dùng sàn vinin. Thì cấu tạo của cái sàn vinin chống tích điện, lớp trên cùng nó là cái tấm vinin mà có cái mạch carbon để dẫn điện. Tiếp đến là cái băng đồng dưới cùng, đó là cái lớp keo chống tích điện. Sàn này thì được kết nối bởi các cái băng đồng ra đến cái tủ tiếp địa. Từ tủ tiếp địa sẽ được kết nối ra cái bãi tiếp địa, mà bãi tiếp địa của dự án yêu cầu là điện trở phải nhỏ hơn 1 ôm. Thì từ đó xác định được là sàn vinin chống tích điện là hoàn toàn là an toàn đối với lại con người cũng như là sản phẩm của nhà máy trong quá trình sản xuất. Hàng ngày hàng tuần thì kỹ sư của Denko là thường xuyên phải kiểm tra cái chất lượng thi công từ khi bắt đầu triển khai đến trong quá trình thi công, để thứ nhất là hướng dẫn về kỹ thuật và xem xét trong quá trình thi công là nếu mà thợ mà làm chưa đúng, chưa đạt yêu cầu về sai về kỹ thuật thì nhắc nhở ngay các tổ thợ. 2M họ cũng có một đơn vị rất là khắt khe đánh giá độc lập về tất cả các tiêu chí về chất lượng, về an toàn, về tiêu chuẩn cho bên Samsung.
Ngoài ra công ty Denko là có lắp những hệ thống camera thường xuyên theo dõi được, nghĩa là chụp hình thường xuyên trong vòng khoảng 10 phút hay là 5 phút chúng tôi đạt được cái chế độ chụp hình của cái camera đấy và up lên trên cloud. Cái camera đấy thì gửi địa chỉ truy nhập cho chủ đầu tư, cho khách hàng và cho lãnh đạo ban lãnh đạo công ty để cùng giám sát cái việc thi công của Denko. Cái tủ này kiểm tra cái phần lắp đặt này là nó đang bị cái lỗi là nó không được thẳng đứng. Anh em nhìn thấy niveau đặt đây thấy nó lệch bọt nước không? Đấy. Anh em đây thì cũng đã gắn laser rồi, nó sẽ là lúc làm nặng quá là để bị xẻ qua bên. Đây thì chỉnh lại cái cu bu lông ở trong này là cân lại là sẽ ổn. Thiếu đánh dấu vào cho ghi lỗi vào cho anh.